Xin chào các bạn. Đầu tiên thì với một cái sự xin chúc các bạn có thật nhiều sức khỏe và nhiều niềm vui trong cuộc sống. Đặc biệt là hãy giữ gìn sức khỏe của mình trong thời điểm dịch bệnh phức tạp như thế này nhé. Hôm nay thì trong tuần lễ hôm nay mình sẽ làm một video về tiến độ toàn tuyến của cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận ở giai đoạn chuẩn bị sắp sửa thông xe và đưa vào hoạt động. Và đây là một chuyến hành trình mình giả sử như là mình đang từ thành phố Hồ Chí Minh, mình sẽ đổ về Mỹ Thuận như thế nào nhé. Đây, phía bên tay phải, nhánh bên tay phải các bạn thì để các bạn để lên cầu vượt và hoặc là để các bạn vào trong Tân Phước khu vực Tân Trang nha. Còn này là mình sẽ đi thẳng tiến xuống bên dưới của cầu vượt C1 ở tại nút giao thông Cửu Nghĩa để đổ về cầu Mỹ Thuận 2 nha các bạn. Video hôm nay là mình sẽ chia sẻ cũng như là mình sẽ chân thật bằng cái cảnh quay thực sự luôn đó, và có hơi ngược chiều ánh sáng mặt trời xíu thì mong các bạn thông cảm. Và mình sẽ không có chỉnh sửa clip cũng như là mình sẽ thu âm ở tại nơi mà mình đã quay luôn đó. Thì mình di chuyển tới đây chính là khu vực của cầu vượt C1 này ở tại nút giao thông Cửu Nghĩa. Và bây giờ thì mình đang hướng về cầu Kinh Năng để mà đổ về cầu Mỹ Thuận 2 nha các bạn. Đó thì các bạn có thể nhìn theo cái gạch cửa đường cũng như là những cái chỉ dẫn để các bạn có thể mà chạy cho đúng hướng nha. Ở vị trí nút giao thông Cửu Nghĩa này thì nó khá là rộng như vậy các bạn, để phân luồng các nhánh vào bên trong tuyến chính nè, thì đương nhiên nó sẽ rộng như thế. Và cái video hôm nay thì mình di chuyển được cái đâu hay tới đó nha. Tuy là nói là toàn tuyến nhưng mà nếu mà xảy ra tình trạng mưa gió hay cái gì đó thì trục trặc thì mong các bạn thông cảm. Đó thì tiến độ các bạn sẽ xem được. Nếu mà toàn tuyến thì rất là may mắn, thì mình thấy hôm nay cũng trời cũng có khá nhiều mây đó. Ở tại nút giao thông Cửu Nghĩa này thì các bạn cũng thấy rồi đó đúng không nào? Thì cũng có thể nói là gạch cái đường này kia hoàn thành muốn hết xong xuôi rồi, chỉ còn lắp camera an ninh và cũng như là một số chi tiết tự, chẳng hạn như là một số đoạn còn lắp hàng rào, một số đoạn nhân dân. Vị trí này còn đang làm cái bắt buộc mình phải chạy lên đây nha các bạn. Vị trí này người ta mới vừa làm xong cái xe co giãn nè, đó các bạn thấy được không? Xe co giãn của trên cầu á. Ở những cái địa điểm nào mà cũng như là nó có thể nói là tiến độ nó hoàn chỉnh hết thì mình sẽ di chuyển nhanh một chút xíu nha các bạn. Ở đây nè, đây cũng đang làm xe co giãn nè, thấy không? Có lẽ là mình chạy lên bên kia mới đúng chiều để về Mỹ Thuận, nhưng mà tại vì bên kia người ta cũng đang chỉnh sửa này nọ nên bắt buộc mình chạy tạm bên này nha các bạn. Thì ở trải qua một tuần lễ thì mời các bạn cùng xem clip toàn tuyến này để các bạn có thể quan sát được toàn tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận luôn ở giai đoạn chuẩn bị sắp sửa đưa vào thông xe kỹ thuật nha các bạn. Như các bạn có thể nhìn thấy ở bên dưới đường Dân Sinh thì hiện tại đã chuẩn bị sẵn những cái bệ bê tông đó, những bệ bê tông đó để lắp những cái hàng rào ở bên dưới đường Dân Sinh hay còn gọi là đường gom bên dưới đó nha các bạn. Có thể là mình di chuyển hơi ngược chiều ánh sáng mặt trời nên có thể là mặt trời có thể làm chói các bạn một chút xíu, thì mong các bạn hết sức thông cảm. Nếu bạn có thể thấy là nó hơi sáng, hơi chói quá thì các bạn có thể giảm độ sáng của thiết bị xem của mình lại một chút xíu nha các bạn. Tạm thời mình di chuyển hơi ngược chiều một chút đi thì mình sẽ tới được vị trí thích hợp để mình có thể là mình sẽ qua cái lane bên kia để cho chạy đúng tuyến và đúng lane. Ở đoạn này thì cũng ok hết rồi nè các bạn thấy rồi đó.
đó, chỉ còn làm lắp hàng rào bên dưới nữa thôi đó. Khu vực này khu vực của Tam Hiệp, Châu Thành, tỉnh Tiền Giang, và chuẩn bị giáp nối với khu vực của huyện Tân Phước, của Phước Lập, mình nhớ là của xã Phước Lập, huyện Tân Phước đó. Cầu này cầu vượt đổ vào khu vực của huyện Tân Phước này đó. Người ta đang làm cái chân cầu đó. Ở đây thì có một cái trụ này để lắp biển báo camera nè. Ở bên dưới phần chân lên các bạn có thấy cỏ không? Cỏ đó không phải tự nhiên đâu nha. Cỏ đó là các anh công nhân cũng như là công trình ta gãi cái hạt cỏ đó để giúp cho bảo vệ cái phần lề đường, cũng như bảo vệ cái phần cái lề đường á, để tránh tình trạng như là trượt cái phần lề đó. Và cái đoạn này thì chưa có lắp giải phân cách ở giữa, tại vì ở đây chưa có hãm đủ phần tựa nè đó. Các bạn thấy cái nhịp mới thì xuống không? Đó là còn một lớp nhựa nữa nha các bạn. Khi mà người ta hãm đủ lớp nhựa thì người ta sẽ cho lắp giải phân cách vào ở giữa. Thì nếu không có gì thay đổi là như bình thường là sẽ hãm 2 lớp nhựa. Còn lớp polymer hoặc là lớp Novachip đó thì sắp tới thì sẽ triển khai sau nha các bạn. Đó là thông tin như mình biết rồi như thế. Mình chạy đôi lúc những cái địa điểm mà mình thấy cũng như là nó hoàn thành đến hết rồi thì mình sẽ chạy hơi nhanh một chút xíu. Những địa điểm nào mà còn tiến độ hơi chậm hoặc là đang những cái hạng mục ở trên nền đường thì mình sẽ di chuyển chậm xíu để cho các bạn quan sát cho dễ ha. Đây, ở vị trí này thì dưới cái lớp mà bám dính nè, thì người ta dưới lớp bám dính này là sĩ đen đen, các bạn thấy rõ đen đen đúng không? Lớp này để sắp tới người ta sẽ hãm nhựa đó, hãm nhựa nối với cái cầu này. Bên dưới là cái đoạn kinh năng, đoạn cầu kinh năng nè, kinh dây thép, đoạn kinh cầu kinh dây thép. Thì nếu ai mà lần đầu bấm vào xem cái video của mình thì ở đây 2 lớp nhựa nè. Ai là lần đầu bấm vào xem video của mình thì mình sẽ nói lại đây chút tóm tắt sơ lược về cái video mà mình quay hôm nay, là mình quay chia sẻ về cái dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận. Ở giai đoạn 1 này có chiều dài trên toàn tuyến là 51,1 km và chiều rộng mặt đường ở giai đoạn 1 này là 17 m. Đó. Và mỗi bên có 2 làn xe, và trên tuyến này thì có 4 làn xe nha các bạn. Đoạn cầu này vẫn chưa có nè, chưa có hãm nhựa nè. Đoạn cầu người ta sẽ làm trong thời gian sắp tới, làm sao cùng. Ở đây này các bạn thấy rồi đó, những anh em công nhân người ta đang lên lề nè đó, đắp vào những cái lề nè. Thì các bạn có thể thấy cái phần xanh xanh, mũ xanh xanh đó không? Đó chính là cái tấm nhựa Lactip Tena. Mình không có đọc tiếng Anh giỏi nhưng mà các bạn thông cảm nha. Các bạn có thể mà lên qua suy cái tấm gọi là tấm nhựa Lactip Tena á, mà nó cũng có nhiều loại tên nữa. Thì cái tấm này thì mình thấy trên mạng ở bên nước ngoài bán rất nhiều. Tấm này để đắp những cái phần tấm nhựa này ép như phần lề, ép phần lề như thế này đó, để cho rồi sau đó người ta đắp vô mà ta trồng cỏ, giúp cho gia cố và giữ cái lề không bị trượt đó. Nó cũng dạng như là một dạng như ốp máy tali, gạch ốp máy tali đó. Thì gạch ốp máy tali thì nó được làm bằng bê tông đó, thì người ta sẽ gia cố những phần gần cái chân cầu đó, như này nè các bạn thấy không? Đó, gần chân cầu này tôi sẽ dùng gạch ốp máy tali đó, thấy không? Đó, lại đến một đoạn cầu nữa. Thì cái tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này á, tôi nói là trải qua là hơn một thập kỷ nha các bạn, là hơn
và nói chính xác hơn là hơn 12 năm. Ở trong vào năm 2009 là đầu tiên, rồi sau đó đến năm 2018 thì mới có được có 10% tiến độ và đạt được 98% tiến độ về giải phóng mặt bằng. Đó, 98% giải phóng mặt bằng, giải phóng mặt bằng được 98%. Tiến độ của trên công trường thì mới có đạt 10% mà. Đó, đây người ta đang làm những cái khe có giãn ngập cầu kia nè. Đó. Rồi tiếp tục mình chia sẻ nữa là khi mà lúc đó mới 10% là từ hơn 10 năm 2009 đến năm 2018 mới có tiến độ mới 10%. Đó. Rồi lúc đó là vì xảy ra những cái vụ mà bê bối cũng như là những cái vụ gọi là sai phạm liên quan đến các nhà thầu liên danh, cũng như là liên quan đến cái vụ mà đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương đó. Rồi sau đó bị khựng lại đến thời điểm 2019 là chú thủ tướng mới đề xuất với chính phủ như là yêu cầu khởi động lại cái dự án này. Lúc đó thì tập đoàn Đèo Cả đã vào cuộc bắt tay với thủ tướng cũng như là sẽ lãnh công trình này đó, và tập đoàn Đèo Cả lập thành một cái ban quản trị, lập thành một cái công ty cổ phần BOT Trung Lương Mỹ Thuận đó. Đó chính là công ty của tập đoàn Đèo Cả. Thì công ty đó thì nó sẽ quản lý và điều hành cũng như là tiến hành xây dựng cái đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này đến bây giờ nha các bạn. Thì nói chính xác nhất đó là chính là đến cuối năm 2019 đó bắt đầu tiến hành, tập đoàn Đèo Cả tiến hành thi công ngược lại, thi công tiếp tục cái phần dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này tiếp tục. Và đến nay là năm 2021 thì trải qua vỏn vẹn hơn 2 năm, hơn 2 năm ngoài thì dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này đã đạt cái phần trăm là 85% tiến độ đó. Thì các bạn cũng thấy là khi mà làm thiệt tình cũng như là làm đàng hoàng á, thì tiến độ nó rất là nhanh, đúng không nào các bạn? Từ 10% mà trong vòng hơn 2 năm thì đã đạt được 85% rồi đó. Thì cũng phải nói là cũng trong thời điểm 2 năm đó xảy ra rất là nhiều vấn đề nha các bạn, chứ không phải đơn giản như đâu. Thì vấn đề liên quan đến nữa là điều kiện địa lý cũng như là ở khu vực của miền Tây là đất yếu nha các bạn. Đó. Ở cái toàn tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này ở là trải qua có 51 km hơn 51,1 km hơn mà đã trong khi đó trải qua 44 km là đất yếu đó nha các bạn. Thì vấn đề xử lý đất yếu rất là mất thời gian đó. Người ta dùng cái cách là như là bốc phần đất hữu cơ lên, rồi sau đó người ta sẽ cho các đá xuống bên dưới, lót bãi địa rồi cho các đá xuống bên dưới, và sau đó người ta sẽ tiến hành đổ đá đổ cát lên bên trên để mà gia cố dùng cái sức nặng của các đá để mà chèn ép nó xuống, chèn ép xuống bề mặt bên dưới để cho làm như thế để cho mà cái cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận sau này khi mà đưa hoàn thành nó sẽ giảm bớt tình trạng bị lún sụt á, vì bên dưới là đất yếu mà. Đó, rồi trong thời gian đó thì ở miền Tây thì xảy ra những cái khó khăn như chẳng hạn như là hạn mặn á, mỗi năm thường hay xuất hiện vào mùa thu đó các bạn. Mùa thu rồi sắp đông á, rồi bước vào mùa hạ, mùa thu là bắt đầu là có hạn rồi, lần rồi đó, từ theo năm hạn rồi mặn nữa. Cho nên là cái việc mà vận chuyển và các đá vào trong khu vực này nè để làm công trường cũng như các thiết bị á, rất là khó khăn luôn. Tại vì á, tuyến đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận đi qua khu vực đất yếu cũng như là ở bên trong á, khu vực này thì không có đường lớn đó, không có đường giao thông lớn để mà vận chuyển bằng đường bộ, cũng như là đường sông cũng khó khăn nữa, rất ít đường sông lớn đó, thành ra vận chuyển vào bên trong đây các thiết bị cũng rất là khó khăn. Kèm theo đó là hạn mặn nên người ta sẽ chặn những cái đầu kênh, đầu sông, những cái đập đó, chặn ngăn lại để cho nước mặn không vào bên trong. Và khi chặn lại thì xà lan không phải vào bên trong để mà chở, xà lan không có thể bên trong để mà chở các đá vật liệu sử dụng cũng như là các thiết bị đưa vào công trường này đó các bạn, rất là khó khăn. Thành thử ra người ta phải đi bằng đường khác, đi bằng đường kinh nhỏ hơn, mà kinh nhỏ hơn thì bắt buộc là cái vận chuyển nó sẽ khó khăn hơn đó, chi phí nó đội lên cao nữa. Cộng với đó là
cái tiến độ nó hơi chậm đi, do vận chuyển cái bằng xà lan nhỏ, đương nhiên là cái khối lượng của mỗi một ngày vận chuyển các đá vô nó sẽ ít đi rồi đó, các bạn biết rồi đó, ảnh hưởng. Rồi trong khi đó là xảy ra dịch bệnh nữa đó, dịch bệnh trong khi đó thì tuyến đường cao tốc này thì cũng có xảy ra dịch bệnh đó, những có một số công nhân cũng bị nhiễm nên phải khựng lại, rồi sau đó người ta phải tiêm vaccine này nọ, chung cũng nhiều cái khó khăn. Cái đoạn này thì các bạn cũng thấy ở đây người ta đang tiến hành làm cái phần lên đường nè, cái phần lề đường đó, người ta đang gia cố cái phần lề này để giúp cho cái phần lề đường nó được đảm bảo khi mà xe lớn lưu thông nè. Ở đoạn này thì đã lắp hàng rào xong rồi. Còn ở bên dưới cái đường dân sinh, đường gom thì chưa có hoàn chỉnh, tại vì khi mà hoàn thành xong tuyến chính người ta sẽ tiến hành làm cái đường gom dân sinh đó sau. Ở đây đang làm mình không thể chạy ra được rồi, mình né một xíu đi. Thì cái video này thì mình sẽ không edit luôn, rồi mình chỉ là ghép lại các clip với nhau để thành một clip, và mình sẽ để âm thanh thực sự như thế này. Cho nên là khi mà âm thanh thực sự như thế này thì nó sẽ có những tiếng ồn của máy động cơ, của những các thiết bị đang trên công trường, cũng như là tiếng tạp âm bên ngoài, thì mong các bạn hết sức thông cảm để cho các bạn có thể cảm nhận được. Rồi video này mình muốn cho các bạn có thể cảm nhận được toàn bộ những cái gì đang diễn ra một cách chân thật nhất ở trên công trường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này. Có thể nói là một công trường tai tiếng, và giờ đây thì nó đang trong một cái cuộc đua sắp sửa về đích như các bạn đó. Có thể nói tập đoàn Đèo Cả khi mà lao vào cái công trường này giống y chang như là một cái sức sống mới cho miền Tây của mình vậy đó. Và bây giờ mình sẽ rẽ vào đúng lề của lên của mình nha. Để có được cái cao tốc đen hình hài này thì như các bạn đã xem trên video của mình, nó cũng không phải là chuyện đơn giản đâu, một sớm một chiều đâu, rất là nhiều yếu tố nó xảy ra trong đó nè. Ở đoạn này người ta đang lắp những cái hàng rào ở trên giải phân cách ở giữa nè đó. Đó, anh em công nhân đang làm đó. Mình có di chuyển hơi nhanh một chút xíu thì mong các bạn thông cảm nha. Ở đây chỉnh đốn cái phần hai bên cái lề, cũng như là người ta sẽ làm lắp những cái hàng rào ở bên trên giải phân cách cứng này. Đây là chuẩn bị người ta lắp những cái dùng những cái ống này để lắp đường dây điện bên dưới này. Thì nhiều bạn chơi cao tốc này nó nhỏ, nhưng mà thì phải chịu thôi các bạn. Ở giai đoạn 1 thì cao tốc này thì chỉ có 17 mét thôi đó. Không biết có qua được không đây ta. Đang tưới cỏ này các bạn. Đây người ta đang làm những cái khe co giãn trên cầu đó. Đó, nhiều bạn thấy như là lúc trước mà mình quay cũng như là cái phần lề đường đó, nó hơi bé quá đó. Đó, chỉ tại vì người ta chưa làm xong mà. Đó, bây giờ người ta tiếp tục đưa đất vào đó, để đất có phần lề thêm, gia cố phần lề thêm cho nó đảm bảo cái chịu lực ở trên cái mặt đường
khi mà các phương tiện xe tải hạng nặng kia nọ nó di chuyển trên đây. Hên mới vừa mưa qua luôn các bạn ơi, rất là may mắn là mình vừa di chuyển qua thì mưa đã qua. Đây với gào lại chắc là đang tiến hành làm cái gì ở phía trước á, có thể là làm khe co giãn trên đoạn cầu. Như nãy giờ mình đã thấy rồi, các bạn cũng thấy rồi đúng không nào? Rất nhiều nơi, nhiều đoạn người ta đang làm khe co giãn trên cầu nha các bạn, và đang tiến hành phần đắp lề nè, đắp lề đường nè. Trong video thì mình chia sẻ có thiếu sót một cái gì đó thì mong các bạn thông cảm nha, tại video này cũng khá là dài á. Đó, một khe co giãn nè, đây khe co giãn rồi đó. Bởi vậy khi mà người ta tính người ta tính ra để tính bao nhiêu tiền trên 1 km cao tốc thì không thể nào tính nổi các bạn, tại vì nó trải qua còn nhiều cái vấn đề do cái nền đường và cũng như là ra cái khu vùng địa chất địa lý của khu vực đó, mình có nhiều sông ngòi sông gạch, bắt buộc phải làm nhiều cầu đó, nhiều cái vấn đề nền đất yếu rồi nọ, rồi nhiều bạn cứ phân bì bảo sao mà cao tốc của miền Nam ít vậy, vì người ta ngán ngẩm, người ta sợ, vì phải tốn kém chi phí cũng như là vốn rất là nhiều trên một con cao tốc ở miền Nam, vì trải qua vùng đất yếu, còn miền Bắc thì đất tướng ít nên nó khác một chút là vậy đó, nên xây cao tốc nó sẽ dễ hơn. Miền Nam các bạn thấy rồi đó, hiện tại thì đang có 2 tiếng cao tốc rưỡi. Tại sao mình nói với con vậy? Vì đó là tiếng mình tính từ Sài Gòn đổ xuống thôi nha. Thì trước mắt thì chỉ có 1 tiếng đang vận hành, đó chính là tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương à. Còn cái tuyến mà Long Thành Dầu Dây thì mình không có nói nha. Đó. Còn tuyến Trung Lương Mỹ Thuận này thì sắp sửa đưa vào hoạt động. Mình có mới vừa mưa xong luôn các bạn ơi, nhưng mà cái trời sẽ hơi tối xíu nha. Và mình tính giống như là tuyến này sắp đưa vào sử dụng nên mình gọi là tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh với tuyến Trung Lương Mỹ Thuận này là 2 tiếng. Còn cái tuyến mà loại sỏi thì nó lỡ cỡ quá nên gọi là rưỡi à. Đó, 2 tiếng rưỡi. Chứ mình không có tể cái tuyến Long Thành Dầu Dây nha. Còn tuyến mà Bến Lức tuyến mà Bến Lức Long Thành thì chưa ở đâu vào đâu hết trơn á, mình thấy còn bị gạch lắm. Dù là đã nhiều đoạn đã hoàn chỉnh rồi đó, nhưng mà nhiều đoạn chưa có xong vì vấn đề liên quan đến vốn. Theo như mình được biết là người ta tính sơ sơ là tuyến Bến Lức Long Thành á, thì cái tuyến đó cũng như là tốn kém chi phí trên 1 km cao tốc, là cái chi phí vốn rất là cao á, cao hơn cả cái tuyến Trung Lương Mỹ Thuận này luôn á. Vì nó đa số là đều phải đi di chuyển ở trên cao tốc di chuyển trên cao là nhiều, tại vì vùng đất đó yếu là nhiều và thấp nữa nên người ta làm cầu cạn rất là nhiều trên cái tuyến đó. Còn cái tuyến Trung Lương Mỹ Thuận này thì và tuyến lộ tẻ sỏi này thì đa số là làm cái mặt đất là nhiều, cũng có cái phần đất yếu bắt buộc phải làm cầu cạn nữa, nhưng mà nó cũng không có nhiều như là cái tuyến Long Thành Bến Lức Long Thành. Đây mình di chuyển đến ấp Bắc này các bạn, một khu vực của Cây Lậy rồi đó, mình di chuyển tới Cây Lậy rồi đó. Mới vừa mưa qua luôn các bạn ơi, nhưng mà có lẽ là trời chiều cộng với mây nữa, thành ra là ánh sáng nó hơi kém, mong các bạn hết sức thông cảm. Lúc đầu video thì ánh sáng thì nó nhiều chui quá, và bây giờ ánh sáng thì hơi yếu. Nếu các bạn nào yêu thích thì cho mình một like ủng hộ cho sự chia sẻ của mình nhé các bạn. Và nhớ là yêu thích hơn nữa thì chia sẻ video cho mình luôn,
đó là động lực cho mình rồi. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Còn các bạn nào muốn theo dõi thường xuyên thì cứ việc bấm đăng ký kênh và bật chuông nha, để khi mà nhận được thông báo mà khi mình ra video mới thì các bạn sẽ có thông báo và biết được để vào xem liền ngay lập tức. Nhìn ở đoạn này thì các bạn cũng biết rồi phải không? Đó thì mặt đường đã thảm nhựa rồi nè, rồi hai bên lề đường thì chưa có xong xuôi, rồi ở giữa chưa lắp vô giải phân cách đó. Tới giai đoạn này thì cũng khá là mừng rồi. Bao nhiêu năm qua, hơn 12 năm qua, khi mà đèo cả bước vào để mà xây dựng thì hơn 2 năm qua thì tiến độ thay đổi rất là nhiều. Thì nhìn sơ thì các bạn thấy rồi đó, thì ở khu vực của huyện Châu Thành chính là điểm đầu nơi mà nút giao thông Cổ Nghĩa đến khu vực của huyện Cai Lậy này thì tiến độ nó khá là ổn, đúng không nè các bạn? Nhìn thấy rõ hình hài, nhìn và cũng như là nhiều đoạn đã được thảm nhựa rồi. Và theo trong cuộc báo cáo của ban quản lý điều hành đèo cả Trung Lương Mỹ Thuận DT Trung Lương Mỹ Thuận báo cáo thì 51,1 km thì chỉ còn là 10 km là chưa được thảm nhựa. km chưa được thảm nhựa, và đa số đều nằm trên khu vực của cái bè. Thì mình cũng để nói thôi thêm cho các bạn biết luôn, thì tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này thì nó đi qua toàn bộ nằm trên địa bàn của tỉnh Tiền Giang các bạn, đi qua khu vực của huyện Châu Thành, huyện Cai Lậy, thị xã Cai Lậy và huyện Cái Bè nha các bạn. Như đoạn này nè, đang tiến hành thảm nhựa nha các bạn. Có nhiều đoạn cái gờ nó hơi cao thì nó hơi giật cái màn ảnh xíu, mong các bạn hết sức thông cảm. Thì những hạn chế đó vì thiết bị của mình cũng đời cũ rồi nên nó chống rung cũng hơi ít nha các bạn. Đây, các anh xe này ảnh chở bê tông nhựa vào nè để mà làm cái thảm nhựa cái đoạn lúc nãy á. Và tới đây thì mình cũng xin cho các bạn biết luôn, thì tới đây là đến cái nút giao thứ 2, từ nút giao Thân Cổ Nghĩa đến đây là nút giao Tân Hội nha các bạn, ở khu vực Tân Hội của huyện Cai Lậy. Mình có hơi nhầm xíu, thì Tân Hội thì đã theo như mình nghĩ là nhớ là Tân Hội của Cai Lậy nó trở thành khu vực của thị xã Cai Lậy rồi. Mình thấy hình như trời có thể thời tiết nó hơi âm u cho nên càng ngày càng nhiều á, cho nên là mình di chuyển mình quay được bao nhiêu thôi bấy nhiêu các bạn. Khi mà mưa đổ hạt thì bắt buộc mình phải dừng video này lại thôi, mong các bạn hết sức thông cảm luôn. Rồi càng ngày càng âm u rồi đó. Cái đoạn vài trăm mét mà chưa dỡ tải là chính là đây nè các bạn. Đó. Đây chính là cái đoạn này là cái đoạn chưa dỡ tải nè, nó tiến độ chậm nhất đây nè. Hiện tại thì người ta đang tiến hành dỡ tải nha các bạn. Để coi mình không biết mình có chạy được hay không đây nữa.
Không đây được hả? Đang dỡ tải hết chạy được rồi các bạn ơi. Rất là cảm ơn các anh đó luôn. Clip này chân thật nhất nên âm thanh mọi thứ đều ghi lại, các bạn có thể nghe rõ hết mọi thứ. Để có những thước phim này không đơn giản, mong các bạn ủng hộ mình một like được rồi, và một lượt chia sẻ. Ở đây người ta đang tiến hành làm cái nhánh đường dẫn để mà ra khỏi nút giao Tân Hội để mà ra quốc lộ 1A nè. Đó, đoạn này chính là đoạn cái tiến độ chậm nhất đó, thì mình đã vừa di chuyển qua rồi đó. Đây, đoạn này đã hãm nhựa 2 lớp rồi nè. Rồi mọi thứ khó khăn đã trôi ra rồi đó nha các bạn. Chỉ cần mình có cố gắng là được. Cuối cùng nó di chuyển qua được cái đoạn có tiến độ chậm nhất rồi đó. Phần lề ở đây chưa có xong chỉnh đốn xong. Ở trên mặt cầu đây thì chưa có hãm nhựa. Hên quá, mưa mới vừa qua luôn các bạn ơi. Cũng mong cho trời thương để có thể mà di chuyển hết toàn tuyến cho bà con cô chú bác có thể mà xem cái clip của với một cái sự một cách trọn vẹn nhất có thể. Đó chính là niềm mong mỏi của với một cái sự cũng như là để cho bà con cô bác có những nước video thú vị nhất. Đây thì đang xong cái hạng mục cấp phối đá dăm nè. Gặp trời mưa nữa, phải khựng lại dừng lại rồi nè. Mưa lớn cũng hơi lớn, là nước linh láng luôn các bạn ơi. Trời âm u quá trời âm u luôn rồi. Bữa nay đi không được may mắn cho lắm, không được hên cho lắm. Nhưng mà kệ, mà lỡ đi rồi thì mình cũng không có thời gian nhiều. Lỡ đi thì chia sẻ với các bạn luôn, được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Thì cái tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này á, thì nằm trên địa bàn tỉnh Tiền Giang, và cũng như là nó sẽ nối tiếp giữa hai tuyến, đó là chính là tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương đó, nói tại điểm đầu tại đống giao thông của Nghĩa với tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này, và điểm cuối rồi nói với đường dẫn lên cầu Mỹ Thuận 2 nha bà con cô bác và anh chị em. Đó, tuyến này nằm giữa vậy đó. Mỹ Thuận 2 thì lên cầu Mỹ Thuận 2 thì sẽ qua bên Vĩnh Long và sẽ nối tiếp với cái tuyến mà Mỹ Thuận Cần Thơ. Đó cũng là tuyến cao tốc đang khởi công và đang xây dựng. Thì tuyến đó là sẽ dự kiến là sẽ hoàn thành vào năm 2023 đó. Và cái tuyến này thì sắp sửa hoàn thành rồi. Vào ngày 30 tháng 11 2021 thì tuyến này sẽ, nếu không có gì thay đổi thì tuyến này sẽ đưa vào làm lễ thông sơ kỹ thuật, và đến Tết dương lịch 2022 thì đến Tết âm lịch 2022 thì có thể sẽ đưa vào sử dụng tạm thời để mà đáp ứng cái lưu lượng xe, giảm cái mức độ xe quá tải trên quốc lộ A. Ở đây đang hạng mục cấp phối đá dăm nè.
Thì các bạn có thể thấy là nhiều đoạn ở khu vực huyện Cái Bè thì tiến độ vẫn còn hơi chậm hơn so với khu vực của huyện Châu Thành và huyện Cai Lậy, đúng không nào? Với nói thì trải qua mấy tháng nay là cái thời điểm mà dịch bệnh rất là căng thẳng trên địa bàn tỉnh Tiền Giang, và cũng không riêng gì và miền Nam, ảnh hưởng rất là nhiều. Nhưng mà cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, ban quản lý của cao tốc này vẫn duy trì cũng như là bồi thêm 500 tỷ đồng để mà giúp cho cái tuyến cao tốc này có thể vận hành, không để cho tuyến cao tốc này dừng lại. Đó, vẫn tiếp tục thi công trong cái thời điểm dịch bệnh khó khăn nhất. Và cái mong mỏi của đề cả là muốn cho đường cao tốc này nó thể đi vào hoạt động sớm nhất có thể. Ở những đoạn mà thảm nhựa và những đoạn mà đang trong quá trình thảm nhựa cũng như là đang dưới cái bề mặt tạo bám dính, bề mặt bám dính để tiến hành thảm nhựa, cũng khi mà mưa lớn thì cũng không có mà triển khai được, cũng có là khá là vất vả và bị ảnh hưởng lắm nha các bạn. Như các bạn thấy cái đoạn lúc nãy là đang trong cái giai đoạn như là cái phố đá dăm mà mưa lớn người ta phải ngưng lại luôn á. Miền Tây là vậy đó, chỉ có hai mùa, mùa nắng và mùa mưa, chứ không có vụ mùa đông như vậy trơn nha các bạn. Nó khác ở miền Bắc các bạn là vậy đó. Mùa đông thì chỉ hơi lạnh lạnh nè, hơi lạnh lạnh được chừng tháng, nhiệt độ lúc đó thì tầm 21 đến 22 độ là cùng, là thấp nhất có thể rồi đó. Khá là ướt át luôn các bạn ơi. Đoạn này mới xong vụ cái phố lá dăm à. Thì theo như các bạn nhìn thấy tiến độ như này thì liệu 30 tháng 11 2021 thì có kịp để mà làm cái lễ thông xe kỹ thuật không? Đó thì mời các bạn cùng đón theo dõi những tập tiếp theo trong thời gian sắp tới nha các bạn, để có thể nắm được tình hình tiến độ mới nhất trên cái tuyến cao tốc này. Ở khúc này thì xong cái việc hãm nhựa nè, để mình tóc bằng lề coi, quan sát cho bạn thấy rõ phần lề. Nhìn xuống bên dưới đường gom thì các bạn thấy á, đường Dân Sinh á, các bạn cũng thấy rồi đúng không? Đó thì người ta đắp lại cái phần mà lề của đường Dân Sinh lại cho nó gọn gàng rồi đó. Chắc chuẩn bị người ta sẽ lót bạc, lót vải nhựa, lót tấm vải địa để tiến hành đổ đá xuống. Ngạch cầu
của đường Dân Sinh thì chưa có xong, gần sắp xong rồi, chắc là cũng mới đổ cái gạch cầu đó. Ướt nhem luôn các bạn ơi, mới mua xong chắc luôn nè. Không biết là mình sợ nhất là không biết các bạn thấy rõ hay không à. Mình nãy giờ di chuyển ở đây là của khu vực của thị xã Cai Lậy nha các bạn, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang. Cái này cũng chưa xong cái hạng mục cấp phối đá dăm nữa nè, ra mới có lên được ở đây nữa. Được. Rồi mấy em mới tắm xong luôn, mấy cháu nó mới tắm xong luôn. Mưa mới vừa qua luôn á. Bên dưới thì các kỹ sư đang đo đạc rồi. Đây đang lưu lèn. Nhìn như cái đoạn này thì theo như mình nghĩ là sẽ tổ chức thông xe kỹ thuật vào 30 tháng 11 2021, rồi sau đó đến Tết Nguyên Đán 2022 thì sẽ đưa vào sử dụng tạm thời. Đó, xong thời gian Tết rồi thì bắt đầu người ta sẽ tiến hành làm tiếp để cho hoàn thành nốt những cái công đoạn, những cái hạng mục cuối cùng còn lại. Đó, rồi sau đó thì khả năng là theo như dự đoán mình là có thể là chính thức là vào 30 tháng 4 năm 2022 là sẽ thông xe còn tuyến cũng như đưa vào sử dụng chính thức. Theo như là mình nghĩ là như thế. Đó là những dự đoán của mình về 30 tháng 4 năm sau. Đó. Còn tiến độ đi đến đâu hay không và có sớm hơn hay không thì mời các bạn cùng đón theo dõi nhé. Nơi đoạn này mình sẽ chạy qua phần lề để các bạn dễ quan sát hơn nhé. Đây thì đã được 2 lớp nhựa nè. Phần lề này thì cũng chưa có chỉnh trang, chưa làm chỉnh trang. Đoạn này người ta trồng mít khá là nhiều các bạn. Các bạn có nghe cái hot dạo gần đây không? Vụ mà mít Thái á, cái bài ca mít Thái á. Đó, nhà anh trồng mít đó nhớ không? Nếu bạn không biết thì có thể lên Google search cái bài hát mít Thái. Nhưng mình cũng không có nhớ rõ lắm vì mình cũng không phải là thích cái bài đó cho lắm, mình không có nhớ, mình cũng không có quan tâm nhiều nữa. Nhà anh trồng mít Thái á, đó, bán một trái gần cái triệu á, các bạn có thể lên Google search. Rồi thôi nói cho vui thôi. Rồi bây giờ thì các bạn thấy cái đoạn tiếp cái đoạn này thì người ta đang là cái trước đang làm cái cầu vượt cho đường Dân Sinh, và bên dưới thì đang tiến hành làm những cái trụ tháp đó, cho đoạn cầu vượt đó. Có lẽ thì các anh em công nhân thì khi mà mình thấy cái cam trên nón bảo hiểm của mình thì các anh ấy cũng như cảm thấy giống như có gì đó rất là vui, hay là thấy mình mắc cười mình cũng không biết nữa, cũng có thể là vậy, hay là được quay lên
trên video này nữa. Rồi tới tiến độ ở đoạn này thì các bạn có thể quan sát ở bên dưới phần lề này thấy không? Đó, thì phần lề này cũng mới vừa đắp đây, chắc cũng gần đây nè. Đó, nó còn đều gan hết trơn nè. Đoạn này đoạn càng nói với tầng lên cầu nè thì cũng 2 lớp nhựa rồi nè. Có lẽ nếu mà ai mà đam mê về xây dựng hay cái gì đó, hay hoặc là thích về những con cao tốc của miền quê miền Tây quê các bạn, hay hoặc là có thể là không phải quê các bạn nhưng các bạn yêu thích về Việt Nam xây dựng những con cao tốc đó, thì có lẽ là xem trên video của mình sẽ thấy được những cái video chia sẻ về con cao tốc này. Rất là nhiều clip, không biết bao nhiêu clip mà nói mình không có nhớ nổi luôn trên cái kênh của mình đó. Các bạn có thể mà theo dõi để biết được từng giai đoạn luôn nha. Thì chỉ có giai đoạn năm 2009 là khi mà mới vừa bóc những cái mảnh đất đầu tiên thì cái đó lúc đó mình chưa có quay, mình không có quay thôi. Nhưng mà đến năm 2018 đầu 2019 khi mà đưa vào để triển khai do BT Trung Lương Mỹ Thịnh tập đoàn Đèo Cả quản lý và thi công, thì lúc đó là mình mới bắt đầu quay. Thời điểm trước thì mình không có quay. Rồi cái đoạn này cũng xong cái phần cái phối đá dăm nè trên mặt đường, nền đường, và phần lề thì chưa có được xử lý đắp thêm. Nhìn trên đường thì các bạn cũng thấy ở miền Tây của mình đúng không, đặc biệt là khu vực của huyện Cái Bè thì người ta chuyển đổi canh tác nông nghiệp thành sang không ít cái trồng lúa đi mà chuyển sang trồng làm vườn, làm trồng trái cây nhiều đó. Đặc biệt là cái vụ mà mít nè. Chuyển đổi nông nghiệp, chuyển sang trồng cây ăn trái. Chứ ngày xưa ở khu vực của Tiền Giang cũng như là Đồng Tháp và các tỉnh ở miền Tây thì đa số người ta trồng lúa nước là rất là nhiều nha các bạn. Nhưng hiện tại thì các bạn thấy bên dưới những cái ruộng lúa nước đã ít dần đi rồi theo năm tháng. Và các bạn có thể thấy được những cái hàng mít này theo mình không có gành nông nghiệp nên mình nghĩ là những cái mít ba lớn này chắc cũng được nửa năm rồi quá, 5-6 tháng gì rồi quá, theo như mình nghĩ là vậy. Có thể là không được chính xác nhưng mà thấy nó cũng còn khá là nhỏ. Ở đoạn này thì các bạn nhìn thấy bên dưới đường dân sinh đó, đường gom đó thì đã được một lớp đá ở bên dưới đường gom rồi đó. Thì theo như cái tuyến mà cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương á, thì đường gom cũng được hãm nhựa luôn nha các bạn. Dưới nhựa cũng được dưới một lớp nhựa nha các bạn, dưới chứ không có hãm nha. Còn mình nghĩ đường gom của cao tốc Trung Lương hiện này thì nghĩ chắc cũng sẽ như thế, sẽ được dưới lớp nhựa cho bà con chạy cho nó im. Này thì cái anh mà cưa này đang tiến hành làm những cái phần lề đường nè, gia cố lề đường nè. Dù là chỉ có 51 km nhưng mà trải qua, có thể nói người ta tính mà quân bình đó là khoảng 1 km là sẽ có một cây cầu nha các bạn. Tính quân bình trung bình ra như thế thì các bạn cũng biết rồi đó, 51 cây km mà. Và tính quân bình trung bình là khoảng 1 km, 1 km là khoảng một cây cầu đó các bạn biết rồi. Thì đương nhiên là cái vùng miền Tây là nó như thế. Là vùng đất mà sông Nhồi, đồng bằng sông Cửu Long, mà là vùng đất phù sa mà giữa lứa của cả nước đó, cho nên là vùng đất yếu rất nhiều dù mưa gió. Nhưng nè, nên các bạn nữ cũng đang tự sướng trên cao tốc.
Đoạn này cũng được hãm nhựa ngon lành này nè. Mưa qua một cái thì nhìn thấy cái mặt đường khi mà được hãm nhựa mới sạch sẽ như được rửa những cái phần mà cát đất nè, nhìn thấy nó đẹp gì đâu. Hãm được mới có một khúc mà người ta đang làm thi công ở đoạn cầu. Ở bên dưới thì người ta đang xả lúa nè, để chuẩn bị cho vụ thu đông sắp tới. Đó, tiếng động cơ của những chiếc xe lưu đó đang lưu lèn trên mặt đường đó. Thì cái thời điểm trong cái thời gian này và những cái tháng như này là những cái tháng mà cuối mùa mưa rồi các bạn. Nhưng mà nói thì cuối mùa mưa nhưng mà cũng tùy theo năm. Có năm thì phải hứng chịu nhiều cơn bão nên có thể nói là mưa cho đến gần tới Tết luôn vẫn còn mưa. Thì bây giờ thời tiết thay đổi nhiều rồi cho nên là nó cũng thay đổi theo từng năm đó. Nhưng mà đại khái thường hay xảy ra là vào thời điểm những cái tháng này là chuẩn bị bước vào cuối mùa mưa rồi, chuẩn bị sắp hết mưa rồi nha các bạn. Đó, nhìn xa xa bên ở phía trước là các bạn thấy mới vừa đắp hơn cái phần mà lề đó, hai chiếc UV phía trước á. Đoạn này thì xong cái hạng mục cấp phối đá dăm rồi nên cũng không có gì, thì mình sẽ di chuyển hơi nhanh một chút xíu. Và mình cũng xin nhắc lại nữa thì cái tổng vốn đầu tư của công trình cao tốc Trung Lương Thuận này thì 12.668 tỷ đồng nha các bạn. Đang thi công cái phần cống hộp. Nửa này đang trong quá trình hạng mục cấp phối đá dăm nè. Mưa quá không thể nào triển khai được, đang đợi những chiếc xe chở đá dăm lại. Ui trơn. Nhìn cái cảnh tượng mà hàng chục chiếc xe lưu nó đang nối đuôi nhau để triển khai cái công trình này, càng làm cho cái không khí ở trên cao tốc này nó trở nên nhộn nhịp hơn hẳn.
Và khi mà được chứng kiến cái cảnh mà mặt đường đã được thảm hết toàn bộ thì chắc lẽ là mọi người ai cũng phải náo nức nôn nao lắm, đúng không nào? Thì khi mà thảm nhựa hết toàn mặt đường thì coi như là cái tuyến cao tốc này gần sắp hoàn thành rồi. Có lẽ là mưa cũng khá là lớn, cho nên là bề mặt nền đường cũng khá là ướt luôn á. Mình sẽ đậu lại xíu, nghỉ ngọt xíu nha các bạn. Phần lề thì người ta đang chỉnh trang cái phần lề lại nè. Đang gia cố thêm phần lề đường. Ở bên dưới các bạn thấy rồi đó, người ta đang lót những tấm bãi địa trắng trắng ở dưới đó để làm đường gom bên dưới đó. Sau khi hứng một trận mưa phải nói là khá là sình. Thì như nãy giờ thì đầu tuyến tới giờ thì tới đây thì mình cũng đã di chuyển được 2 cái nút giao rồi, đúng không các bạn? Các bạn cũng thấy rồi đó. Thứ nhất đó chính là nút giao Thân Cửu Nghĩa của xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang. Nút giao thứ hai mình di chuyển qua lúc nãy đó là khu vực của Tân Hội thuộc của thị xã Cai Lậy đó. Thì một chút nữa thì mình sẽ di chuyển tới nút giao Mỹ Hội của khu vực của Cái Bè nha các bạn. Rồi nút giao Mỹ Hội xong rồi, đó là nút giao thứ 3, và đến nút giao thứ 4 đó chính là nút giao An Thái Trung của huyện Cái Bè đó. Huyện Cái Bè thì có 2 cái nút giao. Cũng giống như là tiến độ của những cái vị trí mà lúc nãy mình vừa di chuyển qua. Đoạn này thì cũng đang trong cái hạng mục cấp phối đá dăm, và người ta chuẩn bị sẵn những cái ống này để mà lắp dây điện bên dưới nè. Bên đây thì còn một đống cát khá là lớn. Mình sẽ ra phần lề để cho các bạn quan sát. Ở đây mới có be được một mớ đất phần lề nè.
Đến đây là mình đến cái nút giao thứ 3 rồi nha các bạn. Đó, nút giao thứ 3 này thì cũng chưa có thay đổi nhiều. Nút giao này là chính là nút giao Mỹ Hội, khu vực Mỹ Hội, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang. Theo như trên bản đồ thì nút giao này có hình loa kèn. Đó, tại vì cái dòng xoay của nó bo như thế đó, giống như cho như hình một chiếc loa. Các nhánh đường thì vẫn còn khá là nhiều công đoạn phải làm ở bên trên. Thì mình lên cầu vượt này để đổ ra ngoài quốc lộ 1A nha các bạn. Đó, còn cái nhánh bên bển đó là một cái nhánh cũng để đổ ra quốc lộ 1A cho các phương tiện từ Mỹ Thuận, người ta về Trung Lương khi đến Mỹ Hội này, người ta muốn rẽ quốc lộ 1A, người ta rẽ nhánh bên tây bên trái mà các bạn thấy đó. Thấy vậy chứ khi mà nhìn những cái đoạn hẻm nhựa thì nôn nao, chứ mà nhìn nói về tổng thể á, thì trên toàn tuyến thì vẫn còn khá là nhiều đoạn phải tiến hành những cái hạng mục rất là nhiều. Còn bên đây thì đã được ở bên tay trái các bạn thấy thì đã đang trong hạng mục cấp phối đá dăm được 1 mét bên bển rồi đó. Tới đoạn cầu này phía trước thì đoạn này đã được khảm 2 lớp nhựa. Các bạn biết cái thời gian mà phải mất nhiều thời gian, đó chính là thời gian làm cái hạng mục gì ở trên cái công trường này cao tốc không các bạn? Đối với miền Nam đó chính là cái giai đoạn mà gia tải khá là mất nhiều thời gian á. Tại vì thông thường như bình thường thì khi người ta kiểm tra trắc địa ở bên dưới bề mặt đường á, thì sau đó sẽ tiến hành những công đoạn làm nền đường, bóc những phần đất hữu cơ đi, xong đó người ta sẽ cho cát đá và lắp lên trên để tiến hành cái giai đoạn gia tải. Thì giai đoạn gia tải theo như thông thường là ít nhất cũng phải là 6-7 tháng đổ đi đó. Thời gian đó là thời gian giống như thời gian chết vậy đó, bắt buộc đó. Trên một công trường đi qua vùng đất yếu là như vậy, phải xử lý bằng cái công đoạn mà đắp gia tải và chờ. Thì trong thời gian đó thì những đoạn đó thì đang trong thời gian gia tải thì người ta sẽ tiến hành làm những hạng mục phụ khác ở những cái đoạn địa điểm khác. Ví dụ như là người ta sẽ làm cầu đó, làm cống hộp, lắp cống cấu tạo vân vân đó. Thì trong thời gian chờ đó người ta sẽ làm những công việc đó. Thì cái phương pháp mà cao tốc ở miền Nam mà mình thấy người ta hay sử dụng và hay dùng nhất đó chính là cái biện pháp mà đắp gia tải. Còn những cái sử dụng những cái biện pháp khác để mà giải quyết cái vấn đề mà đất lún đó, thì hiện tại mình chưa có thấy được áp dụng. Chủ yếu là người ta sẽ đắp gia tải, còn không là người ta sẽ làm cầu cạn đó. Thì hai vấn đề đó thì làm cầu cạn thì theo như mình được biết thì nó cũng có những cái phương thức khác nhau nữa. Chẳng hạn như là người ta sẽ khoan nhồi, hoặc là người ta sẽ đóng cọc bê tông.
Thì nếu mà đóng cọc cong á, thì nó sẽ gây ồn rất là lớn, ảnh hưởng đến người dân khu vực. Nhưng mà tùy theo vị trí địa lý mà nền đường bên dưới nên người ta sẽ tiến hành đóng cọc, hoặc là người ta sẽ tiến hành khoan nhồi. Thì cái vụ mà làm thi công khoan nhồi thì cầu nó sẽ đảm bảo hơn đó. Do đó tùy vào vị trí địa lý nền đất mà người ta sẽ tiến hành lắp cầu cạn. Mà lắp cầu cạn thì người ta sẽ tiến hành một là khoan nhồi hoặc là đóng cọc. Thì ở những địa điểm thì các bạn thấy trên video của mình thì có một số nơi người ta sẽ đóng cọc cái kiểu mà đóng cọc diesel đó các bạn. Đó, thì trên tuyến này thì cũng có một số nơi sử dụng cái phương pháp đó, và một số nơi người ta cũng khoan nhồi, tùy theo vị trí vậy thôi. Đoạn này hãm nhựa này ngon lành, nhìn thấy mát mắt liền. Khi mà đến cái công đoạn mà đã gia tải xong rồi nha các bạn, thì sẽ đến công đoạn cấp phối đá dăm. Người ta sẽ lót vải địa và cho đá vào, sau đó lưu lèn các kiểu, rồi sau đó thì sẽ tiến hành là dưới một lớp bám dính, rồi sau đó người ta sẽ hãm nhựa. Thì đến cái công đoạn mà hạng mục gọi là cấp phối đá dăm thì cái giai đoạn hãm nhựa nó sẽ rất là nhanh, chứ không có phải mất thời gian chờ lâu như cái thời gian lúc mà gia tải. Thì các cái quá trình xử lý đất yếu ở khu vực miền Tây, và mình thấy một số cao tốc thì người ta hay áp dụng cái phương thức như thế. Còn ở vùng miền Bắc hay là vùng miền đồi núi thì như nào thì mình cũng chưa rõ nha. Tại vì mình ở khu vực này thì mình thấy người ta xử lý như thế này. Thì theo như mình biết sơ khai và cũng như là cũng có quan sát cũng như là tìm hiểu đôi chút, thì mình thấy ở miền Bắc hoặc là nơi vùng miền núi thì người ta sẽ có phương pháp làm nền đường nó sẽ khác đôi chút. Cái vấn đề mà đất yếu thì thường hay xảy ra ở khu vực miền Nam, vùng đồng bằng. Không biết có qua được không đây ta. Còn miền núi thì đất yếu thì nó cũng ít chứ không nhiều, hình như là không có đất yếu nữa, tại vì đi qua vùng cát đất mà. Ở đây thì mới dưới cái lớp bám dính để chuẩn bị hãm nhựa, nhưng mà bị phải gặp mưa nên người ta sẽ dùng cái thiết bị đó để người ta phun đi những cái phần mà chất dơ, những cái phần mà nước này đi. Những cái đoạn mà các bạn thấy người ta phun một cái lớp màu đen đen đó là cái đó là cái chất để mà tạo dính đó các bạn. Thì theo như mình đọc trên tìm hiểu thì mình biết là như vậy. Mà cái công ty nhận cái vụ đó thì mình thấy là theo như mình được biết là có công ty MMT thì đang nhận cái vấn đề mà dưới phần bám dính lên trên bề mặt đá dăm đó, để tiến hành chuẩn bị hãm nhựa đó. Còn những công ty khác thì mình cũng có thể nói là chưa gành cho lắm.
Thì mình nhìn ở bên ngoài thì cũng thấy như là buổi chiều cũng như là mây nó che nên cũng ảnh hưởng khá là nhiều, nhưng mà không biết các bạn xem trên video có thấy rõ hay không. Thì nếu mà thấy không rõ thì mong các bạn thông cảm cho mình nha. Nên mình sẽ thuyết minh và nói theo từng cụ thể từng khu vực mà mình đi qua. Cái đoạn này đã được thảm nhựa này nha các bạn. Bên tay trái thì vẫn còn tập kết rất là nhiều các đá. Mình nghĩ đó chắc là những cái phần mà đá gia tải lúc trước á, người ta bơi ra đó người ta để. Rồi ướt nhem luôn, chắc là mới mưa. Ở đây có lắp một cái trụ biển báo nè, cũng như là sẽ lắp những cái camera để quan sát giao thông ở cái đoạn này. Các bạn có nhìn thấy bên dưới mặt lộ không? Khá là ướt luôn. Mình nghĩ chắc là mới vừa trải qua một trận mưa cũng khá là nặng hạt đó. Mặt đường ở đoạn này thì chắc có lẽ là mới vừa được khảm nhựa gần đây, cho nên cái chất dầu nhựa trên mặt đường nó đẩy cái phần nước ra, và nhìn thấy mặt nhựa thì rất là mới. Ở bên tay trái các bạn thấy không, người ta đã đắp lề rồi đó, đắp lề ngon lành rồi đó. Và bên tay phải thì chưa có triển khai đắp lề, nhưng mà chắc cũng không có còn bao lâu nữa đâu. Như ở đoạn này nè các bạn thấy không, bên dưới người ta chuẩn bị sẵn mấy cái cọc tràm á, để mà gia cố như là dọng xuống dưới để cho nó, tại vì cái đoạn lúc nãy là qua cái đoạn cống hộp, chắc thấy chỗ đó nó hơi yếu, cũng như cái lề nó hơi chặt hẹp đó, cho nên người ta sẽ tiến hành xử lý gia cố. Đây chiếc xe tải đó mới chở lại những cái khối bê tông để mà lắp làm hàng rào đó, rất là nhiều bên dưới luôn. Các bạn nhìn thấy sao bên dưới không, người ta nông nghiệp ở đây người ta chuyển mô hình để trồng trái cây, trồng mít rất là nhiều luôn nha các bạn. Buổi chiều các cậu các chú lên trên cao tốc để hưởng ngoạn cũng như là để thư giãn. Do hôm nay trời mưa nha các bạn, nếu mà hôm nay trời nắng là chiều chiều các bạn thấy rồi đó, những nữ qua khơi, rồi những cô gái trẻ, những bạn trẻ và những chàng thanh niên lên trên cao tốc này để mà chụp ảnh, tự xuống selfie các kiểu đó, rất là vui và nhộn nhịp luôn á. Thì tại vì hôm nay trời mưa đó, chứ thử hồi mà hôm nay mà không có mưa hết ơi, và chiều chiều rất là đông luôn các bạn trẻ lên đây nè để thư giãn vui chơi. Ở đoạn này bên dưới cũng trồng mít khá là nhiều luôn nè. Ở đây thì người ta đã lắp hàng rào này nha các bạn, và cũng như là ở bên dưới đường Gom Nhân Sinh đó cũng đã trải đá ngon lành rồi kìa. Nông nghiệp ở đây người ta trồng mít, ổi nhiều, mít ổi rất là nhiều, chủ yếu mình thấy mít nhiều hơn ổi nữa đó. Cứ bạn thấy cái cây nhỏ nhỏ mà có bọc trắng trắng đó chính là người ta là những cái ổi nha các bạn. Ta bảo vệ những cái ổi để cho vỏ nó đẹp, trái nó đẹp.
Ở đây cũng có một đoạn cống hộp nữa nè. Thì trước mắt theo như mình biết là sẽ hãm 2 lớp nhựa, rồi sau đó đưa vào hoạt động, rồi một thời gian sau là sẽ tiến hành hãm lớp polymer hoặc là lớp Nova chip nha các bạn. Thì lớp đó là một lớp mà tạo nhám để mà có thể di chuyển nhanh trên cao tốc được. Đây có rất nhiều thiết bị luôn, đang làm cái ngạch cầu nữa nè. Đó, đây mới được cắt ra nè, để làm khe co giãn nha các bạn. Những ngạch cầu đó thì người ta làm khe co giãn. Nhìn cái đoạn này mới vừa luôn, khi mà một trận mưa vừa qua trên mặt nhựa thì càng làm cho mặt nhựa nó còn sạch sẽ đẹp hơn nữa. Những cái cọc, những cái trụ của lan can nè mới vừa được đóng xuống nè, còn mới tinh nè, và chưa có lắp những cái bảng lan can đó. Ở đây được lắp rồi nè, đang làm cái phần lan can. Đoạn này bên dưới lên đây thì đã xong cái hàng rào và lan can. Đoạn này chỉ cần lắp con lương vào giữa nữa là xong rồi, và sơn vạch cái đường lên. Có bên bển, bên kia thì chưa có làm hàng rào nha các bạn. Khi mà được nhìn thấy hai bên những cái lan can đều gan như thế này, cũng như là giải phân cách ở giữa, thì cộng với cái màu sơn của vạch cái đường thì đẹp biết bao nhiêu. Đây chính là cảnh buổi chiều trải qua một cơn mưa. Nếu mà hôm nay trời nắng có lẽ nhìn thấy bầu trời có lẽ đẹp lắm. Ở cái đoạn này thì cầu vượt và cái bề mặt nền đường bên dưới là 4m3 nha các bạn. Đó, cái độ thông thường là 4m3. Thì nhiều khi nhìn trên mà điện thoại cũng như nhìn trên cái thiết bị nhỏ các bạn thấy, cũng như là cái nền đường với cái chiều cao của mặt cầu á, sao nó hơi hẹp quá, các bạn cũng thấy hơi sợ. Nhưng mà ra là khi mà đo thực tế cũng như nhìn bên ngoài đó là nó cũng tương đối cao các bạn, là đạt tiêu chuẩn, đủ tiêu chuẩn đàng hoàng á. Như lúc nãy á, là cũng có đo rồi đó, là 4m3 đó, cho cái bề mặt nền đường với cái bên dưới mặt cầu á. Ở đây thì đã triển khai đưa những cái con lương ra ngoài giữa rồi, lọ hết trơn nè, nhưng mà chưa có nối lại với nhau, gác lại với nhau. Còn ở bên dưới lề này thì cũng chưa có xong. Hình như là mới vừa đưa những cái bệ bê tông này xuống bên đây nè, để mà triển khai làm hàng rào trong thời gian sắp tới. Cái lề bên đây mình thấy cũng như là sao nó hơi khá là hẹp, và nó sát với cái bề mặt nhựa này. Chắc là mình nghĩ là người ta sẽ còn gia cố và đắp thêm, chứ không phải như vậy không đâu.
Ơi, hết phần nhựa rồi, bây giờ đến phần đá dăm rồi đó. Ở đây đang trong hàng một cấp phối đá dăm nè. Thì làm lỗ thì chủ yếu có nhiêu đó thôi các bạn. Thì làm lỗ giải phóng mặt bằng, sau đó là bóc đi những phần đất hữu cơ, loại bỏ những phần đất hữu cơ, rồi quan sát theo dõi cũng như là kiểm tra cái phần nền đất bên dưới, đất yếu hay là địa chỉ lý đất bên dưới như thế nào. Rồi sau đó ta sẽ tiến hành gia tải tùy theo điều kiện và tùy theo vị trí đất mà người ta tiến hành gia tải, có kiểu cách gia tải khác nhau. Sau khi quá trình gia tải xong thì người ta sẽ tiến hành cấp phối đá dăm, rồi sau đó hãm nhựa đó. Thì cơ bản và sơ sơ là như thế. Đây đâu, đoạn cống hộp 3 cửa. Bây giờ thì mình đang di chuyển trên khu vực của huyện Cái Bè nha các bạn. Di chuyển hết cái tuyến của đoạn này thì trên cao tốc Trung Lương Thuận này thì là hết cái khu vực của huyện Cái Bè luôn á. Rồi sẽ đến được cái đoạn đường dẫn để lên cầu Mỹ Thuận 2 để mà qua Vĩnh Long. Thì có thể là có nhiều bạn ở miền Bắc hoặc là nhiều bạn ở xa thì có lẽ không có rành về cái tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này ở khu vực nào, thì mình cũng xin nhắc lại ở khu vực của Tiền Giang nha các bạn, tỉnh Tiền Giang. Các bạn có thể mà lên Google để mà tìm tỉnh Tiền Giang thì sẽ biết được cái tuyến cao tốc này nằm ở khu vực nào. Đây, đoạn này, khúc này thì có nhiều bạn trẻ lên đây chơi nè. Trời mưa phải lên ít, lên đây chơi ít á. Trời thử rồi trời nắng coi, lên đông lắm, vui lắm. Im không các bạn, quá im luôn, chạy mướt rượt luôn à. Mình thấy cũng như là có tùy theo đoạn các bạn. Đây cái đoạn này nè, đoạn này thì người ta đang tiến hành chuẩn bị làm cái ngạch cầu á, làm khe co giãn á. Tùy theo đoạn mình thấy có những đoạn hãm nhựa rồi á, nó chạy nó kiểu giống như hơi gợn sóng khi mà chạy tốc độ cao. Tại vì chưa có hãm một lớp polymer bên trên mà. Khi mà đã hãm được một lớp polymer hoặc là một lớp Nova chip bên trên bề mặt đường á, thì cái lớp đó là lớp quan trọng lắm nha các bạn. Bắt buộc các tuyến cao tốc nào cũng vậy, bắt buộc phải có cái lớp polymer đó hoặc là lớp Nova chip đó. Thì cái lớp đó có tác dụng là tạo nhám, là có độ bám dính cao đó, giúp cho các phương tiện di chuyển trên cái đoạn đó. Khi mà có cái lớp đó thì nó sẽ giúp độ bám dính cao, có thể di chuyển với tốc độ cao được, đó là vậy đó. Thành thử ra cái tuyến này người ta giới hạn tốc độ chỉ cho phép tốc độ 80 km/h. Và một điều nữa là do cái tuyến này chưa có làn dừng khẩn cấp nha các bạn đó. Thì sau này thì
người ta sẽ triển khai là nhường khẩn cấp khi mà đến giai đoạn 2 nha các bạn. Còn giai đoạn 1 hiện tại này thì cái tuyến này người ta chỉ có khoảng đoạn 17 mét ở chiều rộng thôi, cho nên mỗi một bên chỉ có 2 làn đường, cho nên người ta không có làm một làn dừng khẩn cấp. Mà xa xa thì có thể là người ta sẽ làm những cái điểm gọi là điểm dừng khẩn cấp nha các bạn. Xa thì xa thì nghĩ chắc là khoảng đâu đó khoảng 10 km thì sẽ có một điểm dừng khẩn cấp. Thì đối với miền Tây thì có tuyến cao tốc như này cũng phải nói là quá im rồi, thì nhiều bạn cũng còn đòi hỏi là phải có là dừng khẩn cấp như tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương. Nhưng mà giai đoạn 1 thì người ta quy chế và quy định ta ước lượng như thế rồi, là cũng tính cái phần lưu lượng xe trên mặt lộ rồi, nên người ta làm ở giai đoạn 1 này như thế cho nó phù hợp với cái điều kiện hiện tại, kinh phí hiện tại đó. Đây nè, cũng đang làm cái ngập cầu khe co giãn đó. Đoạn này người ta đã gắn những cái sắt này, những khung sắt này để mà lắp cái hàng rào trên để phân cách nè. Phần lề đó mình tách ra lề cho các bạn xem nha. Đây, phần lề làm điều gan hết trơn rồi nè. Thì mình thấy cũng như là mây đen, cũng như là cũng trời chiều thì ánh sáng cũng hơi giảm, nên mình sẽ cố gắng mình di chuyển nhanh một chút xíu, chạy với tốc độ 40 km/h để có thể mà kịp trời tối khi mà đến được cái điểm cuối là nút giao An Hải Trung nha các bạn. Ở đây gần cái đoạn cầu nè, phần dưới lề người ta làm gia cố và lắp những cái tấm lắp tít, nhựa lắp tít nè. Ở sát chân cầu người ta gia cố bằng những cái gạch ốp máy tali nè. Ánh sáng cũng đang dần dần giảm đi rất nhiều. Thì cái clip toàn tuyến nó sẽ hơi khá là dài các bạn, đâu đó là khoảng ở 2 tiếng. Với tốc độ là mình chạy cũng hơi chậm để các bạn quan sát dễ, cho nên là cái clip cũng hơi khá là dài. Thì mong các bạn theo dõi hết clip để biết được tiến độ của toàn tuyến nhé. Đoạn này thì đang trong quá trình hạng mục kết nối đá dăm. Thì cũng không còn bao xa nữa thì mình sẽ đến điểm cuối, đó chính là nút giao An Hải Trung rồi các bạn. Mặt cầu này thấy dọn dẹp sạch sẽ thì chắc nghĩ là sẽ triển khai hãm nhựa trong thời gian sắp tới nè. Đây các bạn có thể quan sát ở bên dưới lề đó, thấy không? Lắp những cái tấm láp tít để gia cố bề mặt đường.
Mưa cộng với chiều đang sập xuống dần dần, cho nên là cái sương mù nó cũng xuất hiện và nó ảnh hưởng đến cái máy quay của mình, và các bạn quan sát nó cũng bị giảm đi rồi. Cố gắng xem giúp mình để biết được tiến độ ở cái điểm cuối này nhé. Đó, các bạn thấy không, mới vừa qua cái đoạn cầu rồi bây giờ chuẩn bị lên cầu nữa rồi đó, thì các bạn biết được cái khu vực, cái điều kiện tự nhiên của đồng bằng sông Cửu Long là như thế. Rất là nhiều kênh rạch, từ kênh lớn kênh nhỏ cho đến cả những con kênh mà người ta làm cống hộp, cống cấu tạo mà các bạn không thấy. Đoạn này các bạn nhìn thấy giải phân cách cứng ở giữa đó không nào? Xong cái vụ mà người ta làm hàng rào ở bên trên rồi đó, ở giữa giải phân cách rồi đó. Người ta đang tiến hành làm cái lề đường nè, làm cái lề đường này, đất lên, sau đó trồng cỏ lên bên trên. Không biết các bạn có thể nhìn thấy được ở bên dưới bên tay phải, bên trong cái hàng rào hay không? Bên trong đó là đường gom. Một buổi chiều có thể nói là hơi ướt át một xíu. Hết sức thông cảm cho mình luôn, vì thời tiết hôm nay nó ảnh hưởng đến chất lượng video rất nhiều. Đó, các thanh niên, các thiếu nữ dù là mưa nhưng mà vẫn cố gắng lên cao tốc để làm một đôi ảnh. Có thể nói khi cái tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này hoàn thành sẽ rút ngắn hành trình di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh ở khu vực miền Tây đồng bằng sông Cửu Long, và cũng như là giảm bớt tình trạng quá tải trên quốc lộ 1A ở thời điểm hiện tại. Nếu như lịch trình không thay đổi và mọi diễn biến tiến độ đều tốt đẹp và suôn sẻ thì không bao lâu nữa thì cái tuyến đường này thì sẽ có một hình hài, và cũng như là nó là thay đổi nền kinh tế rất là nhiều đó các bạn. Ở cái thời điểm hiện tại, những năm này đến 2025 đến năm 2030 thì miền Tây được chú trọng nên được đầu tư rất là nhiều về giao thông nha các bạn. Cho nên là thời điểm này cho đến 2025 mà đến năm 2030 thì miền Tây sẽ có nhiều công trình giao thông sẽ được triển khai và xây dựng. Thì lúc đó khi mà các tuyến đường được thông thương với nhau, rút ngắn cũng như là thời gian di chuyển nhanh hơn, có thể mà kết nối giữa các vùng miền với nhau và di chuyển nhanh chóng thì sẽ giúp cái kinh tế cũng như là di chuyển hàng hóa cũng như về con người, dịch vụ, mọi thứ được nhanh chóng. Các bạn nghĩ sao khi mà cái tuyến cao tốc Bắc Nam được hoàn thành và thông tuyến từ Bắc vào Nam, thì lúc đó chắc có lẽ là
không còn ai mà còn muốn đi máy bay đúng không nào? Ai cũng muốn lái ô tô từ miền Nam ra miền Bắc một hơi luôn. Nếu ai có thích cái cảm giác phượt như thế chắc lẽ là sẽ rất là phê luôn á. Ở đoạn này thì người ta đang làm cái phần lề đường nè, sắp tới thì sẽ triển khai làm hàng rào ở đoạn này. Càng ngày trời càng tối rồi các bạn, nên cố gắng xem cái đoạn này thì để biết được tiến độ như nào, gần tới về đích rồi, gần đến điểm cuối của nút giao An Thái Trung rồi. Rồi nhìn các phương tiện đang di chuyển lên trên cầu vượt thì các bạn cũng biết rồi đúng không nào? Đó chính là cầu vượt của khu vực An Thái Trung á. Cầu vượt đó để vào thành phố Cao Lãnh đó, trên đường quốc lộ 30 đó. Thì dự kiến trong thời gian sắp tới người ta đang đề xuất và đang nghiên cứu sẽ làm một nhánh đường cao tốc từ khu vực gần khu vực này nè, để mà các phương tiện có thể là trên cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận có thể là một nhánh đường đi song hành với quốc lộ 30 để mà về An Hữu nha các bạn. Cao Lãnh An Hữu, về Cao Lãnh. Thì ở khu vực An Hữu thì sẽ là một đường cao tốc về Cao Lãnh, và nó sẽ liên thông với đường cao tốc này để cho các bạn có thể mà di chuyển đến đây và có thể mà chạy lên rẽ nhánh để mà về Cao Lãnh trên cao tốc luôn nha. Thì cái dự án đó cũng đang quá trình đề xuất, không biết chừng nào triển khai, thì khi nào triển khai chính thức, triển khai và khởi công đó, thì mình sẽ, nếu có thời gian và điều kiện mình sẽ chia sẻ lại cho các bạn. Các bạn đi thẳng đó là lên đường dẫn của cầu Mỹ Thuận 2 và lên cầu Mỹ Thuận 2 nha các bạn. Đó. Còn mình ghé đây là để mình ra ngoài quốc lộ 30 để mà lên cầu vượt, là để ra quốc lộ 1A. Phía trước thì có khá là nhiều các thiết bị vật tư để mà lắp đèn chiếu sáng. Ở địa điểm cuối phía trước hình như là đang thi công á, không biết các bạn có thể thấy được hay không à. Mình đang di chuyển để mà ra ngoài quốc lộ 1A nè.
Đây mình đang trên cầu vượt này, nhìn xuống bên dưới các bạn sẽ thấy được đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận. Rồi thì clip hôm nay cũng khá là dài và cũng như là chất lượng hơi kém, mong các bạn hết sức thông cảm cho mình, vì mình cũng không muốn điều đó, vì thời tiết cũng như là bất lợi. Và cảm ơn các bạn đã xem video đến tận giây phút này, và cũng xin chúc các bạn có thật nhiều sức khỏe và thật nhiều niềm vui trong cuộc sống. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo, nhớ bấm like ủng hộ mình nếu yêu thích mình nhé, và hẹn gặp lại các bạn. Bye.